Xin chào, mình là Khánh Ngân. Mình là một thực tập sinh năm thứ 2 ở Nhật và kỳ thi tháng 7 2022 vừa rồi thì mình có may mắn đỗ được bằng N1. Và hôm nay chúng ta hãy cùng nói về chủ đề làm thế nào để tăng trình Kaiwa nha. Cùng bắt đầu vào video thôi. Như nhiều bạn đã biết thì tấm bằng GLPT nó không nói lên tất cả trình độ tiếng Nhật của chúng ta. Có những bạn thì không có một cái tấm bằng nào cả trong tay, thế nhưng mà bạn ấy có thể nghe nói và giao tiếp rất là tốt. Vậy thì làm thế nào để mình có thể vừa lấy được bằng GLPT mà vừa có thể tăng trình Kaiwa? Thì video ngày hôm nay chúng ta hãy cùng nói về 7 cách để làm thế nào mình có thể tăng trình Kaiwa cho từ N5 đến N1. Và cùng bắt đầu nha! Video này thì mình sẽ chia làm 2 phần. Đầu tiên sẽ là những phương pháp mà mình đã áp dụng để nâng trình Kaiwa từ N5 cho đến N1. Và phần thứ hai sẽ là những kinh nghiệm mà mình rút ra và đúc kết được trong một quãng thời gian khá là dài mình học tiếng Nhật. Và phương pháp đầu tiên mà mình áp dụng đấy là phương pháp shadowing. Chắc hẳn là rất là nhiều bạn đã nghe phương pháp này rồi. Và cái phương pháp này thì không chỉ áp dụng ở mỗi tiếng Nhật đâu, mà hầu như các ngôn ngữ khác khi mà học thì người ta cũng rất là osusume cái phương pháp shadowing này. Ngày trước thì mình không biết là mình đã từng áp dụng phương pháp shadowing này, cho đến về sau này khi mình kiểu xem nhiều video ấy, thì mình phát hiện ra là trước đây mình cũng đã từng một thời gian dài áp dụng cái phương pháp shadowing này. Và cách mình áp dụng phương pháp shadowing này thì rất là đơn giản thôi. Mình không phải là xem rất là nhiều cái video shadowing ở trên YouTube, mà mình áp dụng phương pháp shadowing này ngay chính trong cái quyển sách Minano Nihongo mà mọi người học N5 và N4 ấy. Và các bước mình làm như sau. Không chỉ đơn giản là mình ngồi nghe và mình bắt chước lại đâu. Đôi khi mà mình nghe và mình bắt chước lại ấy, trong vô thức thì vẫn có những cái phần nào chúng ta phát âm sai, lên xuống sai. Thì cách mà mình làm là mình dùng một cái bút. Và khi mà đoạn nào người ta nói lên cao ấy, thì mình sẽ vẽ một cái mũi tên lên cao. Đoạn nào người ta nói xuống thấp thì mình sẽ vẽ một cái mũi tên xuống thấp. 最近自宅で仕事ができるようにしてる会社が増えてるんだって。インターネットを使って会社とやり取りしたりして、羨ましいと思わない？そうできたら通勤ラッシュもVà sau khi mình viết hết như thế xong thì mình sẽ nói bắt chước đúng theo những cái gì mà mình đã đánh dấu. 知ってる？最近自宅で仕事ができるようにしている会社が増えているんだって。インターネットを使って会社をやり取りしたり、羨ましいと思わない？ Giai đoạn đầu khi mà áp dụng cái phương pháp này thì mọi người có thể là cảm thấy cái cách mà mình nói chuyện, mình đọc theo bài nó không tự nhiên. Tuy nhiên là khi áp dụng sau khoảng vài bài hội thoại như thế thì dần dần mọi người sẽ nhận ra một vài đặc điểm. Ví dụ như là cuối câu thường thì người ta hay nói xuống, cuối câu hỏi thì người ta hay nói lên, hoặc là một số vài từ đặc biệt thì người ta sẽ phát âm như thế này. Ví dụ như từ mưa và từ kẹo đều có âm đọc là ame. Tuy nhiên với từ mưa sẽ đọc lên cao ở âm A là ame, và từ kẹo sẽ đọc ngang là ame. Sau khi quen rồi thì những cái bài sau và gặp những cái trường hợp như thế thì mọi người sẽ có thể nói được tự nhiên mà không cần phải memo là nó lên hay là nó xuống nữa. Phương pháp shadowing này, ngoài việc mọi người có thể luyện được ngữ điệu lên xuống bắt chước giống người bản xứ, thì mọi người còn có thể luyện được phát âm đúng nữa. Ví dụ một số từ đối với người Việt Nam mình phát âm hơi khó như là dự, thì giai đoạn đầu khi học nhiều bạn, hoặc là cho đến tận bây giờ cơ, nhiều bạn người ta không sửa từ đầu ấy, các bạn ấy không sửa từ đầu. Thế nhưng mà bây giờ cái việc sửa lại cái phát âm rất là khó. Thì mọi người nên sửa từ những cái cơ bản nhất và sửa ngay từ đầu để nó không thành những cái lỗi dài đẵng sau này và mọi người sẽ rất là khó sửa. Ví dụ như từ dự thì phát âm nó hơi nặng như thế, nhưng mà đôi khi nhiều bạn sẽ phát âm nó là tự. Hoặc là có cái từ you thì nhiều bạn bị phát âm thành là you. Nói như thế thì đôi khi người ta vẫn có thể hiểu được đấy. Thế nhưng mà một số từ như là you và you chẳng hạn, thì hai từ này nếu mà các bạn cứ phát âm nó giống nhau như một ý, thì đôi khi một vài từ vựng nó sẽ làm thay đổi nghĩa hoàn toàn, giống như kiểu tiếng Việt của mình ấy. Phát âm sai dấu một cái là cái nghĩa từ nó hoàn toàn khác, thì trong tiếng Nhật cũng vậy. Cái từ you với cả từ you mà mọi người phát âm sai một cái thì nó cũng sẽ ra một cái từ hoàn toàn khác, hoặc là ra một cái từ không có nghĩa. Vậy nên là mình rất là osusume cái phương pháp shadowing này cho những cái bạn mà mới học tiếng Nhật từ N5 cho đến N4 nha.
Và cách thứ hai, đây là một trong những cách mà giúp mình nâng trình Kaiwa lên rất là nhiều. Đây không phải là cách mà mình áp dụng để nâng trình Kaiwa đâu, mà trong quá trình làm nó thì mình tình cờ phát hiện ra là cái khả năng nói tiếng Nhật của mình và khả năng tự tin khi giao tiếp của mình đã tăng lên rất nhiều. Đấy là việc mình đi dạy tiếng Nhật. Cái quá trình mình đi dạy tiếng Nhật thì nó cũng chỉ một thời gian ngắn thôi. Thì giai đoạn đầu mình có khoảng gần 3 tháng đứng lớp. Giai đoạn này thì mình dạy chủ yếu là N5 và một chút của N4. Và giai đoạn thứ hai, sau khi mình nghỉ việc thì mình tự dạy online ở nhà khoảng 2 tháng. Thì lúc ấy mình có dạy khoảng 2 đến 3 bạn dạy riêng. Cái việc dạy tiếng Nhật này của mình nó giúp mình củng cố những kiến thức căn bản. Cái hồi mà mình đi dạy tiếng Nhật đấy là mình có bằng N2. Tuy nhiên là sau khi mà mình đi dạy tiếng Nhật cho các bạn N5 và một chút của N4 ấy, thì mình phát hiện ra là có những cái ngày xưa mình, cái hồi N5, N4 mình học rất là kỹ luôn mọi người ạ. Kiểu học đến mức là thuộc tất cả các bài hội thoại ở trong quyển sách đấy luôn ấy. Thế nhưng mà khi mà mình đọc lại và mình tìm hiểu lại, mình tra cứu lại, tại vì bây giờ là mình ở một cái tư cách là đi dạy cho người ta thì mình phải tìm hiểu rất là kỹ và mình phải tự giải thích cho mình là tại sao nó lại là như thế, cái cấu trúc này, cái từ vựng này tại sao là như thế, và phải làm thế nào để cho cái người mà mình dạy, cho người nghe người ta phải hiểu được cái ý nghĩa cũng như cái cấu trúc đấy. Thì lúc ấy mình mới nhận ra là hóa ra là mình đã học rất là kỹ như thế nhưng vẫn có những cái lỗ hổng kiến thức mà mình hỏng từ cái hồi N5, N4, từ hồi căn bản. Và nếu mọi người học tiếng Nhật đủ lâu rồi như là N3, N2 hay là N1 rồi thì mọi người sẽ biết là trong cái cuộc hội thoại giao tiếp tiếng Nhật hàng ngày ấy, chủ yếu người ta sẽ dùng những cái mẫu ngữ pháp cơ bản thôi. Từ N3 đổ lại đến N5 rất là nhiều. N2, N1 thì vẫn có dùng nha. Thế nhưng mà trong cái giao tiếp cơ bản ấy thì như mình hiện tại là dùng những cái cấu trúc ngữ pháp của N3 là đã đủ giao tiếp rồi. Việc dạy tiếng Nhật này không chỉ giúp mình củng cố thêm vững chắc cái nền tảng căn bản của mình mà nó còn giúp mình tự tin khi nói trước đám đông. Cái việc mà mọi người tự tin nói ra nó rất là quan trọng. Việc học ngôn ngữ nhất là Kaiwa, nếu mọi người không nói nó ra khỏi miệng thì sẽ không bao giờ mọi người có thể nói tốt được. Nên là trước khi mọi người muốn nói tốt thì mọi người phải nói đã. Việc thứ ba đã tình cờ giúp mình tăng trình Kaiwa. Cái việc này đã tốn rất là nhiều chất xám của mình. Đấy là mình đã từng dịch từ chiều tiếng Nhật sang tiếng Việt và cả chiều ngược lại là tiếng Việt sang tiếng Nhật. Đầu tiên là mình dịch báo, có khoảng 2 tháng mình đã từng dịch báo. Giai đoạn dịch báo này thì mình dịch ngược từ tiếng Việt sang tiếng Nhật. Và đây là lần đầu tiên mình đi dịch, sau đó còn dịch báo nữa. Thì nó cực kỳ là kiểu khó ấy. Lần đầu tiên là mình dịch cái thứ mà khó như thế. Và trong cái giai đoạn đấy thì làm thế nào mà để mình có thể dịch nhanh và dịch đúng. Ngoài cái việc là dùng từ hay dùng ngữ pháp như nào thì nó còn những cái từ chuyên môn, chuyên ngành mà những cái từ này mình phải tra cứu tất cả bằng tiếng Nhật. Trong cái quá trình mà mình dịch báo như này thì mình học được 2 điều rất là lớn như sau. Đầu tiên là làm thế nào để tra cứu chính xác cái từ này trong tiếng Nhật như nào để đưa vào báo. Cái cách thứ hai thì là giống kiểu như một phương pháp mình thấy nó rất là vĩ đại đối với mình ý. Thực ra cái này sẽ rất là nhiều bạn biết rồi, đấy là mình dùng Google Dịch. Đến lúc này thì mình phát hiện ra trời, Google Dịch bây giờ nó thông minh lắm mọi người ạ. Google Dịch nó dịch xong mà nó làm cho mình phải xấu hổ với bao nhiêu năm học tiếng Nhật của mình không dịch bằng cái Google. Thì không phải cái việc Google Dịch này nó sẽ dịch được chính xác hoàn toàn và mọi người có thể tin tưởng được nó hoàn toàn đâu, mà mình sẽ đánh một cái văn bản bằng tiếng Việt, sau đó mình cho nó dịch sang tiếng Nhật. Sau đó là cái văn bản này mình copy vào Word và lúc này thì mình đọc và mình sẽ thay những cái từ và những cái cấu trúc mà nó dùng sai bằng những từ dùng đúng. Và nhất là những cái tên riêng ấy thì Google Dịch nó sẽ không thể dịch được chính xác được. Vậy nên là những cái tên riêng này thì mình sẽ phải tra cứu lại một lần nữa trên Google và mình lấy những cái từ đúng đó để thay thế vào. Khi mà áp dụng cách này thì cái việc dịch của mình nó được tăng tốc lên rất là nhiều. Và độ chính xác của nó thì cũng không tệ một chút nào đâu nha. Và ở cái chiều dịch ngược lại là dịch tiếng Nhật sang tiếng Việt thì cái việc mà mình làm lúc này đấy là mình dịch phim. Thực ra mình dịch cũng rất là ít thôi, kiểu mình dịch có 2 tập phim mà trong 2 tập phim nó không phải là mình dịch hoàn toàn đâu. Kiểu họ sẽ chia ra các phần là ai dịch phần nào. Kiểu mình chỉ là dịch 2 phần nhỏ trong 2 cái tập phim thôi. Tuy là việc dịch phim này của mình nó diễn ra trong một quãng thời gian nó rất là ngắn và mình cũng dịch được rất là ít nữa. Thế nhưng mà mình cũng học được một vài điều như là làm thế nào để có thể làm sắp được một bộ phim này. Và cái quan trọng hơn cả là mình trau chuốt được ngôn ngữ tiếng Việt của mình. Đúng rồi đấy, dịch tiếng Nhật nhưng mà trau chuốt hơn được ngôn ngữ tiếng Việt của mình. Đến cái lúc này thì mình mới nhận ra là cái ngôn ngữ tiếng Việt, cái ngôn ngữ mẹ đẻ của mình nó có rất là nhiều lỗ hổng. Kiểu mình nhận ra là cái cách dùng từ tiếng Việt của mình từ trước giờ có những cái mình nói rất là dở hơi, những cái nó không hề hay một chút nào. Nhưng mà vấn đề nó là ngôn ngữ nói, thế nên là mình sẽ kiểu lời nói gió bay, nói xong rồi chúng ta sẽ không hay để ý nhiều. Thế nhưng mà khi mà mình cho vào ngôn ngữ phim là những cái thứ đời sống, là những cái ngôn ngữ thường nhật. Thế nhưng bây giờ mình phải chuyển nó thành ngôn ngữ nói.
Đến lúc này thì mình cần phải chỉnh chu hơn và dùng những cái từ phù hợp trong những hoàn cảnh của phim. Và từ đó thì mình học được rất là nhiều trong cách sử dụng lại tiếng Việt của mình. Việc thứ tư giúp mình nâng trình Kaiwa đấy là mình dùng Word. Ủa, mọi người sẽ thắc mắc là tại sao dùng Word lại nâng trình được Kaiwa, tại sao dùng Word lại có thể nói giỏi hơn được? Thì mọi người hãy trả lời cho mình 2 câu hỏi như sau. Thứ nhất là khi mọi người gặp một từ vựng nào đó, một cấu trúc nào đó hay một câu đặc biệt nào đó và mọi người muốn ghi chú lại thì mọi người sẽ ghi chép nó lại vào đâu? Sổ tay, điện thoại, phần ghi chú, hay là flashcard giấy, flashcard trên điện thoại. Và khi mà mọi người muốn tìm lại những cái từ đấy thì mọi người sẽ tìm nó như thế nào? Mọi người sẽ tìm loãng ra lên là không biết là mình đã ghi cái này vào đâu. Và kể cả mọi người có biết là mình ghi vào cái chỗ này rồi thì vẫn có khả năng mọi người không tìm ra nó được. Thì cái cách mà mình memo tất cả những cái này vào phần Word, và mỗi khi mình muốn tìm lại chỉ đơn giản là cái phần mục tìm kiếm của Word này, mọi người gõ vào nó, tiếng Việt cũng được, tiếng Nhật cũng được, thì nó sẽ ra được cái từ mọi người muốn tìm rất là nhanh chóng, chỉ có vài giây thôi. Và câu hỏi thứ hai đấy là việc khi mọi người tra từ điển, đặc biệt là tra từ điển từ tiếng Việt sang tiếng Nhật, mình muốn tìm cái nghĩa như thế này trong tiếng Nhật, nhưng mà khi mà mình tra tiếng Việt thì nó sẽ ra những cái từ nó rất là dở hơi, không biết bơi, hoặc là ra những cái từ không như mọi người mong muốn. Vậy thì cái phương pháp dùng Word này mình giải quyết được cái vấn đề đấy. Đương nhiên là không phải là mình sẽ giải quyết được tất cả đâu. Nó sẽ giải quyết được trong cái trường hợp là mọi người đã bắt gặp được những cái từ này ở đâu đó rồi, và khi mà mọi người memo lại nó vào trong Word thì lúc mà mình cần tìm lại nó thì mình cũng chỉ cần là gõ phần mục tìm kiếm và nó sẽ ra cái từ mà mọi người muốn. Nó sẽ ra cái từ mà đúng cái nghĩa tiếng Việt tự nhiên mà mọi người đã từng học được, từng nghe được ở đâu đó. Kiểu bình thường hàng ngày mình lướt các group tiếng Nhật Facebook này, xong mình xem TikTok này, xong thỉnh thoảng mình xem YouTube, thì người ta sẽ có những cái từ vựng rất là hay dùng trong cuộc sống hàng ngày mà mọi người khi mà tra từ điển Maji, Jidik chẳng hạn, nó sẽ không ra. Trong sách giáo khoa này nó cũng sẽ không có những cái từ mà cập nhật xu hướng thời đại như thế. Những cái từ giới trẻ sử dụng này, hoặc là những cái câu thành ngữ, tục ngữ, hoặc là những cái câu rất là hay ho, thì nó sẽ không có ở những cái từ điển hay là trong sách được, mà cái này mọi người sẽ bắt gặp dần dần thông qua mình sống vui chơi hàng ngày. Những khi mà mình bắt gặp những cái từ như thế thì mình sẽ memo nó lại vào trong phần Word của mình, và khi mà mình cần dùng đến thì mình chỉ cần tra trên Word, vậy là xong. Cái phương pháp thứ 5 mà mình áp dụng, cái này là mình chủ động áp dụng để nâng trình Kaiwa nha, đấy là mình sử dụng các app nói chuyện. Cái việc sử dụng các app nói chuyện này thì chắc chắn là rất nhiều bạn đã biết và đã từng sử dụng rồi. Không chỉ là việc học tiếng Nhật không đâu, mà học mọi ngôn ngữ thì mọi người đều rất là ưu tiên cái việc sử dụng app nói chuyện này để có thể nâng trình Kaiwa một cách nhanh nhất, là nói chuyện với những người bản xứ hoặc là nói chuyện với những người mà cùng học trong một hệ ngôn ngữ. Tuy nhiên là một điều lưu ý và cần cực kỳ lưu ý khi mà sử dụng cái cách này, mọi người phải cẩn thận, tại vì trên những cái app nói chuyện này đương nhiên là sẽ có những cái app thì cái khả năng an toàn nó rất là cao. Thế nhưng mà khi mà chúng ta lên những cái app nói chuyện này thì không thể tránh khỏi những người mà chỉ lên đấy để tìm bạn tình, người yêu, hoặc là đôi khi là bị quấy rối tình dục nữa. Thế nên là khi mà sử dụng những cái app này, mọi người phải kiểu hết sức cẩn thận và bảo vệ bản thân ấy. Khi mà gặp những cái trường hợp biến thái ấy thì mạnh dạn tắt và thoát khỏi cái phòng chat đấy ngay. Mình đã sử dụng cái app nói chuyện như thế này trong khoảng vài ngày thôi, kiểu trong những ngày ấy, kiểu mình cũng đi làm, mình cũng rất là chán ấy. Và về thì mình cũng không biết làm thế nào mà để có thể mà nâng trình Kaiwa của mình lên hơn. Tại vì là khi mà mình đi làm thì mình cũng chỉ dùng những cái ngôn ngữ ở trong một cái khoảng thôi. Mình đi làm bệnh viện thì mình cũng chỉ nói những cái thứ liên quan đến bệnh tật rồi linh tinh thôi, chứ không thể nào mà nói được nhiều cái bà main, kiểu nhiều trường hợp hay là nhiều chủ đề khác nhau được. Vậy nên là mình đã sử dụng app để mình muốn là nâng cái trình độ Kaiwa của mình ở nhiều cái hướng khác nhau. Thế nhưng mà sau khi sử dụng khoảng vài ngày ấy, kiểu mình gặp một vài tên biến thái ở trên đấy, xong mình bị ám ảnh ấy, mình sợ mình xóa app luôn thôi. Mình không dùng cái phương pháp này luôn. Thế nên là mọi người dùng cái này, thứ nhất là mọi người phải cẩn thận, và thứ hai mọi người phải cứng, mạnh mẽ lên ha. Trời ơi, nắng nó đang chiếu ở nhà mình, xong rồi mình cứ phải thay đổi góc độ liên tục ấy, sorry mọi người. Và cái cách thứ 6 cái cách thứ 6 mà mình đã áp dụng để nâng trình Kaiwa, cái này là mình cũng chủ động, đấy là mình tìm đến câu lạc bộ tiếng Nhật. Thì đây là một cái câu lạc bộ nó không phải online, nó là offline. Mình tham gia ở Nhật. Thì một cái câu lạc bộ ấy mình thông qua tìm hiểu ấy thì mình thấy nó khá là an toàn và lành mạnh. Ở đây nó tổ chức cho những người nước ngoài đến giao lưu nói chuyện bằng tiếng Nhật, và chủ yếu là người Trung Quốc, đông thứ hai là người Việt Nam, sau đó là cũng có người Hàn Quốc, Ai Cập, rồi Anh, Mỹ,
rất là nhiều người đến từ nhiều quốc gia khác nhau. Thì ở đây thì mọi người không chỉ là nói được tiếng Nhật đâu mà nếu mà bạn giỏi tiếng Trung, giỏi tiếng Anh, giỏi các ngoại ngữ khác thì mọi người có thể đến đây giao lưu. Ở đây thì họ tổ chức những cái trò chơi, và thông qua những cái trò chơi này thì mình giao tiếp tiếng Nhật này, và sau cuối mỗi buổi thì sẽ nhận được những cái phần quà rất là vui nữa. Tham gia ở đây thì mình đã nhận được rất là nhiều thứ, kiểu nhận được một cái máy làm sữa chua, một cái lò nướng, xong một cái áo đấy. Nhưng mà cái áo thì mình vẫn chưa nhận, kiểu từ hồi đến giờ thì từ cái lần mà mình trúng cái áo đến giờ thì mình vẫn chưa tham gia lần thứ hai để mình nhận cái áo đấy. Thế nên là nếu mà tới này mình có thời gian rảnh hơn thì mình cũng sẽ tham gia lại câu lạc bộ đó. Mình sẽ để link cái câu lạc bộ đấy ở dưới phần mô tả và mọi người check nha. Nếu mọi người ở khu vực Tokyo hoặc là gần đó thì mọi người có thể dành thời gian tham gia. Ở câu lạc bộ này người ta tổ chức thường khoảng 2 tuần một lần, và có những cái tháng này sẽ tổ chức đặc biệt hơn. Và có những dịp đặc biệt như kiểu Halloween hay Giáng sinh này thì cũng sẽ có những cái event rất là hay ho. Mọi người có thể tìm cái xung quanh khu vực mình sống những cái câu lạc bộ liên quan đến tiếng Nhật. Thì mình thấy nhiều cái câu lạc bộ gọi là câu lạc bộ tiếng Nhật nhưng mà rất là nhàm chán ấy, kiểu đến là mọi người nó không có một cái tổ chức gì để cho mọi người tự nói chuyện với nhau, xong rồi là câu lạc bộ tiếng Nhật nhưng mà không nói nhiều mà đến đấy kiểu để chia sẻ phương pháp học tập. Thì những cái câu lạc bộ thế thì đôi khi là nó sẽ hơi nhàm chán và nó sẽ không duy trì được lâu. Thì cái câu lạc bộ mình tham gia này mình thấy nó cũng rất là hay ho, thú vị. Thông qua trò chơi thì chúng ta nói chuyện với nhau vui vẻ, và như thế thì nó sẽ mở rộng nhiều chủ đề hay ho hơn. Cái cách thứ 7 giúp mình nâng trình Kaiwa lên rất là nhiều. Cách này thì mọi người không cần bất kỳ một đối phương nào, mọi người không cần bất kỳ một cái app, một cái ứng dụng gì cả. Mọi người chỉ cần bản thân mọi người thôi. Đấy là việc mình suy nghĩ và mình tự nói chuyện bằng tiếng Nhật. Phương pháp này sẽ giúp giải quyết cái vấn đề là dù không có môi trường giao tiếp nhưng mà mọi người vẫn có thể tự luyện giao tiếp bằng tiếng Nhật được. Đây là phương pháp mà mình thấy có thể giải quyết được cái vấn đề là dù không ở Nhật cũng có thể nói được tiếng Nhật. Mình thấy có rất là nhiều bạn than là học tiếng Nhật ở Việt Nam chứ có phải học ở Nhật đâu, làm sao mà nói được. Học ở Việt Nam không có môi trường, không có người bản xứ giao tiếp thì không nói được là chuyện đương nhiên. Mình thấy điều ấy nó chỉ đúng một phần thôi. Kiểu nếu mà có môi trường thì chúng ta sẽ nói nhanh hơn, nói giỏi hơn, nói hay hơn. Thế nhưng mà không có môi trường chúng ta vẫn có thể tự luyện giao tiếp được mà. Con người chúng ta ai cũng suy nghĩ đúng không? Vậy thì thay bằng việc mà mọi người suy nghĩ bằng tiếng mẹ đẻ tiếng Việt thì mọi người hãy thử suy nghĩ nó bằng tiếng Nhật xem sao. Có những cái thì nó khó quá thì mọi người không thể nào mà nghĩ nó ra trong tiếng Nhật như nào. Nhưng mà nhiều khi những cái cơ bản, kiểu mình suy nghĩ là hôm nay mình ngủ dậy thì mình sẽ làm gì, mình sẽ ăn gì, hay mình sẽ học như thế nào. Thì những cái cơ bản như thế thì mọi người có thể bắt đầu thay nó bằng những cái suy nghĩ bằng tiếng Nhật. Hay như mình dạo gần đây kiểu mình đi làm nó rất là drama các kiểu ấy, thì những cái lúc mình tức giận như thế mình sẽ nghĩ trong đầu là trời ơi, cái này mà ta chửi bằng tiếng Nhật thì ta sẽ chửi như thế nào, kiểu thế. Việc mà mình suy nghĩ mọi thứ bằng tiếng Nhật giống như việc là mình tự nói với bản thân mình ấy, thì lúc đấy cái đối tượng giao tiếp thì cũng chính là bản thân mình rồi. Mình tự nói chuyện với mình thì lúc đấy là giống kiểu có hai người nói chuyện với nhau rồi đó. Chẳng qua là không phải là hai người khác nhau mà là hai người hoàn toàn giống nhau, là bản thân mình thôi. Đấy là một cái cách mà luyện nói bên trong nó không phát ra bên ngoài. Thế nhưng mà nếu mà mọi người thử áp dụng cái cách này một vài lần nhé, ví dụ trong cùng một trường hợp như thế, nhưng mà mọi người nghĩ nó ở trong đầu rồi, thì sau này khi gặp một cái trường hợp tương tự giống như những gì mình đã từng nghĩ ở trong đầu ấy, thì mọi người vô hình chung ấy, một cách vô thức luôn, mọi người sẽ nói ra được những cái điều mà mọi người đã từng nghĩ ở trong đầu ấy. Ví dụ như mình là khi mình đi làm thì mình bị trách này trách kia, nhưng mà rõ ràng lúc đấy không phải là mình sai, nhưng mà lần đầu tiên mình gặp cái trường hợp ấy và lần đầu tiên mình bị nói ấy, mình không thể nào phản biện người ta ngay trực tiếp bằng tiếng Nhật như thế được. Thì khi mà mình bị nói như thế, xong mình cảm thấy oan ức, mình cảm thấy tức tối ấy, thì mình sẽ nghĩ là trời ơi, sao lúc mình dốt thế, mình không biết nói này nói như kia. Mình nghĩ trong đầu thế thôi nhá, mình chỉ nghĩ như vậy thôi là mình không nói ra. Và kể những lần sau đó mà mình gặp trường hợp tương tự như thế, mình bị nói thế, thì mình lập tức mình bật ngay ra được là không phải ta như thế này, cái này không phải tôi làm, tại sao nó lại như thế, chắc tôi nghĩ thế này như thế kia. Mình sẽ bật được hết tất cả những cái mà mình đã suy nghĩ trước đó. Vậy nên đây là một cái cách mà cực kỳ hiệu quả, mọi người có thể luyện giao tiếp được. Vậy thì ngược lại thì sao? Có phải là cứ có môi trường giao tiếp là mình có thể nói giỏi được không? Mình từng xem rất là nhiều những cái clip, những cái phỏng vấn, hay là mình cũng đã từng gặp ở ngoài luôn, là những cái bạn đã từng ở Nhật 3 năm, thậm chí là 5 năm đi chăng nữa, thì cũng chỉ nói được tiếng Nhật với những cái từ đơn, chứ không hề nói được một câu hoàn chỉnh đến cuối câu. Thực ra cái môi trường nó chỉ là một cái yếu tố thứ yếu thôi. Mặc dù các bạn ấy có môi trường như thế nhưng mà các bạn ấy không chịu nói, thì rốt cuộc thì các bạn ấy vẫn sẽ không nói được.
Nên là việc có thể nói được tiếng Nhật hay không, có thể cai qua được hay không, tất cả là ở bản thân mình cả. Mình không phải là một người nói giỏi đâu, và mình cũng không phải là một người nói được tất cả mọi thứ trên đời này. Đương nhiên rồi, mình vẫn là một người nói rất là kém. Mình chỉ đủ để dùng để sống trong cuộc sống hàng ngày thôi. Rồi là 7 cách giúp mình nâng trình cai hoa. Tuy nhiên thì nếu mà mình được lựa chọn lại và sắp xếp lại thì mình sẽ không áp dụng như vừa rồi. Những cái vừa rồi là những cái trong quá trình mình học xong mình tình cờ mình phát hiện và mình nhận ra. Nhưng mà để mà sắp xếp được những cách đấy cho phù hợp hơn và đúng với cái quá trình mọi người học tiếng Nhật từ N5 đến M1 ý, thì đầu tiên là mình vẫn sẽ áp dụng phương pháp shadowing. Thứ hai là mình sẽ áp dụng phương pháp suy nghĩ và tự nói. Việc mà tự đặt suy nghĩ và tự luyện nói này thì mọi người có thể áp dụng được từ khi mọi người học N5 luôn. Mình sẽ áp dụng từ những cái câu cơ bản trước, sau đó khi trình độ của mình nâng dần lên thì những cái cách mà mình suy nghĩ, những câu chuyện mà mình suy nghĩ thì cũng sẽ nâng dần trình độ của mình lên. Bước thứ ba là chúng ta hãy sử dụng những cái app nói chuyện hoặc là tham gia những câu lạc bộ tiếng Nhật. Khi này thì trình độ tiếng Nhật của mình đã ở một cái mức mà cơ bản rồi. Lúc này thì mình có thể nói được nhiều câu chuyện cơ bản rồi. Thì khi mà mọi người đạt trình độ khoảng N4 và N3 là mọi người có thể áp dụng cái phương pháp như thế này rồi. Và bước thứ tư đấy là dịch và dạy tiếng Nhật. Hai việc này thì mình nghĩ là ở khoảng trình độ N3 đi, N3 cứng là mọi người đã có thể dạy cho những bạn N5 hoặc là dịch những cái bộ phim cơ bản, những cái bộ phim anime. Cái việc dịch thì mọi người vẫn có thể tra cứu được mà. Ngoài những cái cách mà mình vừa kể trên ra thì mọi người có thể kết nối sở thích của mình với việc tăng khả năng cai hoa. Ví dụ như là nhiều bạn có sở thích là anime, manga hay là xem phim Nhật, thì những cái phương pháp đấy sẽ giúp mọi người củng cố hơn rất là nhiều cái việc nói tiếng Nhật tự nhiên và tiếng Nhật mà giới trẻ sử dụng. Với mình thì mình không thích những cái điều đấy. Cái việc mà mình thích duy nhất và giúp mình có thể nói được tiếng Nhật ấy, đấy là mình thích nói chuyện với mọi người. Ngày xưa thì mình cũng là một đứa hướng nội lắm đấy. Thế nhưng mà khi mà môi trường thay đổi thì mình cũng dần dần mình phải hướng ngoại hơn một chút ý. Thì mình nói chuyện với mọi người nhiều hơn. Mình thích bắt chuyện với mọi người và trò chuyện để học hỏi được thêm nhiều thứ. Hy vọng những cách mình vừa chia sẻ có thể giúp mọi người tăng khả năng cai hoa của mình lên. Mình ở đây không phải để là chỉ cho mọi người cách làm để nói tiếng Nhật kiểu siêu đẳng, nói đỉnh như người bản xứ. Bản thân mình kiểu nói vẫn còn rất là kém. Mình ở đây chỉ là để đồng hành cùng mọi người trong quá trình học tiếng Nhật, giao tiếp tiếng Nhật, sống ở Nhật, vân vân mấy. Và cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nha. Trời kiểu nó nắng quá, nó hắt hết vào mặt mình ấy, xong mình phải rất là khổ sở thay rất là nhiều góc. Và cũng hy vọng rằng là cái việc thay đổi góc này của mình không làm ảnh hưởng nhiều đến chất lượng video. Bye bye.